các tiết mục thơ nhạc do các ca sĩ nghệ sĩ, hội viên Hội Văn học nghệ thuật tỉnh và cựu chiến binh thành phố Pleiku thể hiện đã mang đến những cung bậc cảm xúc sâu lắng trong những ngày tháng 7 thiêng liêng. Trong đêm thơ nhạc cùng với những bài ca đi cùng năm tháng như Dấu chân phía trước, Biết ơn chị Võ Thị Sáu, Con xin ở lại nơi này, đang xem chương trình, các hội viên Hội Văn học nghệ thuật tỉnh đã giới thiệu trình bày một số sáng tác thơ ca. Tất cả đều chất chứa nỗi niềm là sự tri ân của các thế hệ văn nghệ sĩ đối với những đóng góp to lớn của các thế hệ cha anh đi trước, những người đã chiến đấu hy sinh vì nền hòa bình, độc lập, tự do của dân tộc, là sự sẻ chia và lòng biết ơn sâu sắc các mẹ Việt Nam anh hùng, những người đã chịu sự mất mát quá lớn để chúng ta có được cuộc sống như ngày hôm nay.